Cách để học cái gì cũng giỏi. Các bạn đọc qua cái tiêu đề của cái bài này á, các bạn cứ nghĩ là cái bài này chỉ dành riêng cho mấy bạn còn đi học. Ok đúng, nhưng mà tôi khẳng định với các bạn một cái điều này nè. Ông nào mà đã đi làm rồi á thì càng phải xem cái bài này. Tại vì theo quan niệm của tôi á, học nó có thể quy ra tiền các bạn ạ. Học nó có thể quy ra tiền. Ví dụ bây giờ bạn đi làm và bạn biết thêm tiếng Anh nữa đi, lương có phải tăng lên không? Rồi ví dụ bạn học thêm một cái nghiệp vụ nào đó chẳng hạn, là lương sẽ tăng. Học nó quy ra tiền. Còn bạn nào mà có thêm các kỹ năng về quản lý thì thưa với các bạn làm sếp rồi. Thành ra làm ơn coi kỹ cái bài này nha. Tôi tin rằng cái bài này sẽ dành hết cho tất cả mọi người. Và các bạn sẽ biết 3 cách để giúp các bạn có thể học giỏi bất kỳ môn nào, bất kỳ lĩnh vực nào và bất kỳ vấn đề nào. Vô ha. Hello tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình của chúng ta ngày hôm nay, cách để học cái gì cũng giỏi. Và bây giờ chúng ta sẽ tới với cái bí quyết đầu tiên. Và trước khi mà tôi bật mí cái bí quyết này, các bạn nhớ nha, chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng hàng tuần luôn các bạn nha. Tuần nào cũng phát sóng cả. Thời gian phát sóng là 7 giờ tối thứ Bảy hàng tuần. Các bạn chỉ cần vào YouTube gõ từ khóa bài học kinh doanh web 5 ngày, sau đó kéo xuống và chọn một cái danh sách phát bài học kinh doanh web 5 ngày chính chủ thì các bạn sẽ được xem bài giảng mới nhất ha. Thôi quay trở lại với cái bí quyết đầu tiên để các bạn có thể học mọi thứ thiệt là giỏi. Tôi khẳng định. Tại vì sao? Tại vì tôi đã xài được rồi. Cách đầu tiên là gì? Khi các bạn học một cái gì đó đúng không? Các bạn chán, các bạn muốn nghỉ đúng không? Tôi nói các bạn á, các bạn cứ nghỉ thoải mái. Chán thì cứ nghỉ, nhưng nhớ giùm tôi cái quy tắc này. Không nghỉ quá 2 ngày liên tục. Không nghỉ quá 2 ngày liên tục. Đơn giản như vậy thôi các bạn. Làm sao ha? Ví dụ như học tiếng Anh thì các bạn muốn học từ vựng tiếng Anh, thì bữa nay tôi có hứng tôi học, ngày mai tôi chán đúng không? Tôi nghỉ, chả sao cả. Nhưng vấn đề là tôi sẽ không bao giờ nghỉ quá 2 ngày nha. Chỉ cần như vậy thôi. Còn lý do tại sao từ từ tôi giải thích. Một cái ví dụ khác, ví dụ như học đàn chẳng hạn, học đàn guitar đúng không? Bữa nay tôi quẩn tôi cầm cây đờn lên tôi luyện ngón. Ngày mai tôi vẫn có hứng, ok tôi luyện ngón tiếp. Ngày mốt tôi thấy hơi chán nản quá thì thôi tôi nghỉ. Nhưng khi mà tôi nghỉ, tôi có một cái suy nghĩ trong đầu mình, mình nghỉ bữa nay thôi nha, ngày mai cỡ nào cũng phải cầm đờn ra luyện tiếp. Rất đơn giản thôi các bạn. Nhớ giùm tôi một cái nguyên tắc rất đơn giản. Đó là không có nghỉ 2 ngày liên tục. Đó. Cái mục đích của cái này để làm gì các bạn? Tại sao chúng ta phải áp dụng cái nguyên tắc này vào cái việc học và học giỏi tất cả các môn? Rất đơn giản thôi. Cái này nó sẽ giúp các bạn giữ được thói quen. Bữa nay các bạn nghỉ, nhưng ngày mai các bạn học trở lại thì các bạn vẫn giữ được cái thói quen học cái môn này. Đúng không? Cái nguyên tắc mà các bạn học thất bại là vì các bạn bỏ luôn. Nay mình học đúng không? Mai mình nghỉ, cái mốt mình nghỉ, ngày kia mình nghỉ. Làm sao? Là banh luôn, đâu có học thành tài được. Còn bây giờ, ok bữa nay mình học, ngày mai mình chán, mình nghỉ, ngày mốt mình có hứng, mình lại học, ngày kia mình nghỉ mình học, kiểu thế. Thì các bạn áp dụng cái công thức này cỡ nào, 1 tháng bạn cũng học ít nhất là nửa số ngày, thì nhiêu đó đủ để các bạn giỏi chưa? Nhiêu đó đủ để các bạn thành tài chưa? Đúng không? Xét về tổng thể là bá cháy, xét về tổng thể là ngon lắm. Nên nhớ dùm, thích thì cứ nghỉ, nản thì cứ nghỉ, không ai ép, không ai cấm cả. Nhưng bữa nay mình nghỉ thì ngày mai mình học lại. Nguyên tắc là nghỉ sao nghỉ, nhưng tuyệt đối không nghỉ 2 ngày liên tục. Và cái cách mà không nghỉ 2 ngày liên tục này đó các bạn, nó cũng giúp chúng ta giảm căng thẳng và giảm tội lỗi trong quá trình chúng ta học. Rất nhiều bạn ngày hôm nay không có hứng để học một cái điều gì đó, thì các bạn, tôi nói thiệt, các bạn làm biếng gần chết chải thay ra. Nhưng trong người của các bạn lại sinh ra một cái sự tội lỗi. Sao mình tồi tệ quá, ôi mình muốn học quá nhưng mà mình không thể học được. Nó vô tình nó tạo nên một cái sự căng thẳng các bạn. Tôi nói có gì đâu căng thẳng, có gì đâu tội lỗi. Bữa nay chán không muốn học đúng không? Nghỉ cho tôi, nghỉ, chơi cho đã cho tôi. Nhưng ngày mai quay trở lại, bắt đầu mình học. Đấy, thì mình sẽ không còn một cái sự tội lỗi nào cả. Chỉ cần mình giữ một cái nguyên tắc, thích thì nghỉ nhưng không nghỉ quá 2 ngày nha. Cái này nó hay lắm các bạn. Nó hay vô cùng luôn và nó giúp chúng ta giữ cái thói quen cứ học mãi. Dã man lắm, không phải đùa đâu. Nên nó quan trọng mà nó dễ nữa, nên tôi đặt nó đầu tiên. Và đương nhiên tôi cũng sẽ dẫn nguồn cái người mà chỉ cho tôi cái phương pháp này. Có nguồn hết, cái này không phải tôi chế ra đâu. Trong cái quá trình đi mần ăn đó các bạn, thì tôi
có quen được với một ông chú. Thì ông chú này già rồi nhưng mà body còn ngon lắm. Thì các bạn luôn á, nhìn body bá cháy bùi chét. Không ai biết ổng 60-70 tuổi đâu. Thì tôi hỏi ổng là sao mà chú già rồi mà sao cái body chú chuẩn vậy? Thì ông mới nói là tao đi chạy bộ với tao tập tạ. Ghê không? Già rồi mà còn sung dữ. Cái tôi mới hỏi ổng là ủa vậy là chú tập mỗi ngày hả? Chắc là chú siêng lắm á. Cái chú nói siêng đầu siêng mày, siêng bà nội mày chứ siêng. Căn bản cái việc luyện tập thể hình thì khó mà siêng lắm. Cái kỷ luật của bản thân mới là cái quan trọng. Làm sao để mình đi luyện tập càng nhiều càng tốt thì mình sẽ có cơ thể tráng kiện. Và chúng ta phải biết áp dụng một vài cái quy tắc để có thể tập mà nó đẹp được. Thì cái nguyên tắc của tao tức là ông chú ông Sưng đó các bạn. Cái nguyên tắc của tao đó là thích thì đi tập, không thích thì nghỉ, nhưng không bao giờ nghỉ quá 2 bữa. Đó, ghê không? Đó, từ cái công thức của ông già mà tôi rất kính nể này, mà tôi thấy là áp dụng qua bất kỳ cái lĩnh vực nào cũng ăn hết các bạn, kể cả lĩnh vực học hành. Đó, nên mới bữa kia thôi tôi mới nhắn cho ông chú ơi chú, con làm cái bài giảng này thì chú cho phép con xài lại cái công thức của chú nha. Đó, cái ông mới nói là ok, thích mày xài thôi, nhưng mà mày đừng có kể tên tao ra là được. Đó, nên là ở cái phần dẫn nguồn này, thứ nhất là tôi rất cảm ơn ông chú chỉ cho tôi chiêu này, và thứ hai tôi khẳng định với các bạn đây là một trong những cái chiêu cực kỳ hiệu quả trong quá trình học hành. Bạn mà xài nó thì chắc chắn là bạn sẽ học thành tài thôi, bất kỳ lĩnh vực nào, bất kỳ môn học nào nha. Nhưng chưa có phê đâu, chúng ta sẽ tới với cái bí kíp số 2 để học cái gì cũng giỏi vô ha. Mến chào các bạn đã quay trở lại với chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Ở cái phần số 2 này tôi sẽ chỉ các bạn một cái chiêu tiếp theo giúp các bạn học cái gì cũng giỏi, giúp học cái gì cũng giỏi các bạn ơi. Cái công thức này là cái gì? Đó là ngắn và ngồi im. Ngắn, ngờ ăn ngăn sắc ngắn và ngồi im. Ủa hai này có gì liên quan với nhau ta? Có đó, có không? Chứ không phải không đâu. Đây là hai cái phần rất quan trọng cho cái việc các bạn có thể học được một cái gì đó trọn vẹn và sâu sắc. Nhớ kỹ nha. Bây giờ sẽ là cái phần tôi giải thích. Cố gắng chú ý ha. Cố gắng chú ý. Như các bạn thấy á, thời điểm hiện tại, cái cách mà chúng ta học gần như là rẻ tiền nhất và linh hoạt nhất và cũng như là cập nhật nhất á, đó là học qua hai kênh. Một là đọc sách, hai là video trên YouTube, đúng không? Nó gần như là nó rất rẻ cho tới miễn phí. Và ai cũng có thể tiếp cận được, tại vì ai bây giờ cũng cầm trong tay mình một cái smartphone, một cái điện thoại thông minh, đúng không? Nên bây giờ tôi sẽ áp dụng cái quy tắc ngắn và ngồi im này trong cái phương pháp học thông qua xem video và đọc sách. Nhưng các bạn cứ yên tâm là ngắn và ngồi im vẫn có thể áp dụng cho mọi cái lĩnh vực học tập khác nha. Vậy thì ngắn và ngồi im là gì? Có nghĩa là khi chúng ta kiếm tư liệu học, bước 1 hãy kiếm những thứ ngắn gọn. Và bước 2, khi mà học cái thứ ngắn gọn đó, hãy ngồi im, hãy chăm chú xem nó từ đầu tới cuối và đừng có làm cái việc gì khác. Trối tay trối chân các bạn lại cũng được, đừng làm việc gì khác. Bây giờ sẽ là cái ví dụ minh họa. Thí dụ lên YouTube và xem video để học một cái môn nào đó đi. Ví dụ như môn học chụp ảnh chẳng hạn. Bây giờ bước 1 ngắn là sao? Tôi lên YouTube, tôi gõ từ khóa học chụp ảnh và tôi lựa ra một cái video nào đó ngắn. Ngắn có nghĩa là từ 5 đến 10 phút thôi. Dài hơn ok tôi bỏ qua, tôi không xem. Hoặc là có một vài trường hợp các bạn thấy cái video đó nó dài hơn chút xíu, từ 10 đến 20 phút đi, nhưng nó quá nhiều lượt xem thì chúng ta cũng có thể xem nó. Tại vì 20 phút cũng gọi là ngắn mà, đúng không? Chúng ta cũng có thể xem nó. Vì nhiều view quá chắc là hay đó ha. Đó là cái đầu tiên, ngắn. Cái thứ hai là ngồi im làm sao? Khi mà các bạn bật cái video mà các bạn vừa chọn xong các bạn nghe đó, thì hãy xem từ đầu đến cuối. Ngồi im và xem từ đầu đến cuối, kể cả nó chán cách mấy đi chăng nữa, hãy ngồi im và xem từ đầu đến cuối. Và các bạn phải luyện cái điều này cho tôi. Bạn học bất cứ cái gì, hãy luyện cho mình cái thói quen và cái kỹ năng là xem cho hết. Và việc này cũng không có gì khó cả, tại vì bước 1 đã là bước ngắn, đúng không? Nên cái bước ngồi im nó không có gì khó cả. Bạn ngồi im trong 10 phút, 15 phút, 20 phút, thậm chí là 5 phút thôi mà, có gì đâu khó. Nhưng rất là quan trọng để các bạn luyện cho mình. Tại vì sao cái này quan trọng, tôi giải thích cho bạn nghe nè. Có phải một trong những cái lý do phổ biến nhất và mạnh mẽ nhất khiến chúng ta không học được một cái giống gì trên đời này cả, đó là chúng ta không học nó một cách trọn vẹn và bỏ giữa chừng. Cái việc bỏ giữa chừng là một cái, nói thiệt các bạn, nó là kẻ thù của mọi người học giỏi. Khẳng định với các bạn, học mà bỏ giữa chừng là chỉ có ra những cái kết quả học ngu thôi. Bây giờ các bạn xem một cái video về học nhiếp ảnh đi, học chụp hình đi. Các bạn xem một cái video 10 phút, bạn xem tới phút thứ 2, bạn tắt, bạn coi một cái video khác.
cùng chủ đề thì nói thật với các bạn coi kiểu đó, các bạn coi 100 video cũng không giỏi được, vì các bạn có học hết cái gì toàn vẹn đâu. Vứt các bạn à. Hoặc là bây giờ xem tới phút thứ 3 bắt đầu thấy chán chán, mở hài ra coi giải trí chút xíu. Khẳng định với các bạn kiểu đó là bỏ luôn không học. Vậy thì bây giờ chúng ta nhìn lại, chúng ta sẽ học được cái giống gì nếu chúng ta đi theo cái con đường như vậy? Nên cái sự ngồi im là rất là quan trọng. Trói tay trói chân các bạn lại, các bạn làm cái gì cũng được, phải ép bản thân mình xem cho hết một cái video 10 phút mà các bạn đã chọn. Phải biết điều đó các bạn. Ngắn và ngồi im là hai cái rất quan trọng để học nha. Cái kỹ thuật tương tự này các bạn cũng có thể áp dụng trong đọc sách. Bây giờ một cuốn sách dày quá, đúng không? Nhìn thôi là có thể nản rồi. Thì bây giờ áp dụng ngắn và ngồi im đi. Ngắn làm sao kiếm một cái đoạn chương nào đó 5 trang, 3 trang thôi, và cố gắng đọc nó. Và trong quá trình đọc hãy áp dụng công thức ngồi im. Đừng có vừa đọc vừa bấm điện thoại, đừng có vừa đọc vừa ngẩn ngơ thẫn thơ tò tí te tỏ tẻ. Đọc thì cứ đọc thôi, ngắn và ngồi im. Và cho dù cuốn sách dở cách mấy hãy cứ đọc, tại vì nó đã ngắn rồi, có đâu lo. Đọc thiệt là chậm cũng được, đọc thiệt là kỹ, ngồi im, đọc và lĩnh hội hết cái phần đó. Thì các bạn cứ làm cho cái cách này đi, các bạn sẽ có thể phát triển rất là nhiều. Các bạn phát triển được cái sự tập trung, các bạn phát triển được cái sự mà không sao nhãng. Trời ơi, nó quan trọng lắm nha. Và khi mà các bạn xem hết một cái video ngắn chẳng hạn, và đã ngồi im và xem trọn vẹn xong cái bước đó rồi đúng không? Ok, nghỉ ngơi đi, đi chơi đâu đi, đi bộ, đi uống miếng nước, rồi đi nhảy nhót gì đi. Chút xíu nữa quay lại học tiếp, chút xíu nữa quay trở lại lại kiếm một cái video khác. Lần này video nó có thể dài hơn chút xíu, 15 phút chẳng hạn, và lại áp dụng cái công thức ngồi im và coi hết cái đó. Ghê không? Các bạn cứ làm y chang vậy đi, bảo đảm không thành tài mới làm. Và tôi có một cái mẹo để mà lỡ các bạn gặp một cái video mà nó dở quá mà các bạn ép các bạn phải xem cho hết á, thì làm sao để chúng ta có thể dễ dàng chấp nhận xem hết một cái video mà nó dở. Thì bây giờ chúng ta mặc định trong đầu của chúng ta luôn đi, là tôi sẽ xem một cái video dở á. Trước khi bấm vào video đó xem, mặc định trong đầu bạn cho tôi sẽ xem cái video đó và video đó sẽ dở. Chấp nhận luôn trước khi xem là nó sẽ dở. Để làm chi? Để nếu mà nó dở thiệt thì chuyện đó bình thường. Nhưng nếu giả sử nó hay thì nó giống như là một cái sự khuyến mãi mà mình nhận được. Mình sẽ có một cái nội dung mà nó vượt kỳ vọng của mình, thì lúc đó mình vui lắm các bạn nha. Đó là một cái mẹo của tôi đấy. Thành ra bây giờ mình chốt là cách thứ hai, ngắn và ngồi im nha. Ngắn là làm sao? Kiếm cái tư liệu học nó ngắn gọn. Và cái thứ hai là khi mà kiếm được cái tư liệu này rồi, hãy ngồi im và theo dõi nó từ đầu tới cuối. Đừng có sao nhãng làm bất cứ chuyện nào khác. Tôi nói thiệt, bạn nào mà đi học mở trường á, các bạn đọc trước tài liệu bằng cái cách mà ngắn và ngồi im như thế này thì lên trường các bạn học như là thú dữ luôn, không ai học lại các bạn đâu nha. Còn mấy ông mà đã đi làm rồi, không có nhiều thời gian bận rộn á, hãy học theo kiểu ngắn và ngồi im đi. Và áp dụng thêm với cái bước ở trên. Bước 1 là ngắn và ngồi im, nhưng mà giả sử chán quá, muốn nghỉ một bữa thì ok, cứ nghỉ, nhưng đừng nghỉ liên tục 2 ngày. Trời ơi, xin lỗi các bạn, hơi bá đạo á, không ai chơi lại các bạn đâu. Hai cách này thôi là quá dữ rồi, nhưng chưa hết đâu, còn cách thứ ba. Cách thứ ba sẽ giúp các bạn đưa những kiến thức các bạn học được vào đời sống. Vô ha. Mến chào tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với cách thứ ba của cái bài ngày hôm nay. Cách để học cái gì cũng giỏi dựa trên kinh nghiệm thực tế của ai? Của tôi, của một con chuột bạch lúc nào cũng lấy bản thân mình ra làm thí nghiệm và đã sắp mặt bao nhiêu lần để có những bài giảng thực tế và đã được kiểm chứng cho các bạn xem. Lại là tôi đó nha. Cái cách thứ ba để học cái gì cũng giỏi, nó là gì? Tôi tạm gọi nó là một cái tên: thực tập ảo. Thực tập ảo là gì? Có nghĩa là các bạn sẽ tưởng tượng ra những tình huống thực tế có liên quan tới cái lĩnh vực mà các bạn học. Các bạn tưởng tượng ra tình huống đó và thực tập bằng cái suy nghĩ, bằng những cái hành động trong não của mình. Nó hơi trừu tượng ha. Rồi bây giờ để tôi giải thích cho các bạn nghe, cái này đúng trừu tượng thiệt. Ví dụ bây giờ các bạn học tiếng Anh đi, các bạn học tiếng Anh giao tiếp nha. Các bạn đã áp dụng phương pháp 1 rồi, là gì? Là nghỉ thoải mái nhưng không có quá 2 ngày liên tục, đúng không? Các bạn cũng đã áp dụng được công thức số 2, đó là xem những cái video dạy tiếng Anh ngắn và ngồi im để xem từ đầu đến cuối. Thì bây giờ mình qua tới bước số 3, đó là thực tập ảo. Làm sao? Mình tưởng tượng ra một cái tình huống trong thực tế để mà mình sử dụng tiếng Anh nha. Ví dụ bây giờ mình tưởng tượng là mình đi nước ngoài và mình cần đặt một cái phòng, đúng không? Thì bây giờ mình tưởng tượng coi, mình đi vô một cái khách sạn và mình muốn đặt cái phòng đó, thì mình cần nối cái gì với cái cô tiếp tân? Bây giờ hình dung ra không? Giả sử bước vô khách sạn và mình không biết luôn cái quầy tiếp tân nó nằm ở đâu, thì mình gặp, mình hỏi bảo vệ: anh ơi, quầy tiếp tân ở đâu? Đó tình huống á. Lúc đó mình cần nói một câu tiếng Anh nào? Đúng không? Rồi chưa hết, bảo vệ
chỉ mình vô quầy tiếp tân trong kia. Mình hỏi hai cô ở quầy tiếp tân là: chị ơi, khách sạn của mình còn phòng trống không? Tôi muốn đặt một phòng, đại khái vậy. Đó, mình tưởng tượng ra cái đường dây như thế. Và sau khi mình tưởng tượng ra cái đường dây đó thì có thể mình đã biết cái cách nói câu đó rồi, thì lúc đó mình cứ lắp vô mình nói thôi. Còn giả sử trường hợp mà mình không biết cách nói thì mình có thể lên Google và kiếm một cái mẫu câu để mà luyện tập trong suy nghĩ của mình. Và chúng ta cứ luyện tập theo cái kiểu thực tập ảo như thế. Một lúc nào đó tự nhiên nó dính vào đầu của mình các bạn. Và trong tình huống thực tế mình có thể áp dụng nó một cách là tự động, automatic luôn, khẳng định với các bạn. Rồi, ok, bây giờ thì cũng phải giả bộ nha, giả bộ thực tập trong đầu ha. Tưởng tượng tôi đi tới khách sạn đúng không, gặp bảo vệ, mình nói sao? Excuse me, could you tell me how to get to the hotel reception desk? Đó, có nghĩa là mình nói với bảo vệ đó: anh ơi, làm ơn chỉ tôi cái cách đi tới cái bàn tiếp tân của khách sạn đó. Thì có thể ông bảo vệ ông mới chỉ trỏ nha. Thì bắt đầu mình đi tới được cái quầy tiếp tân. Giờ mình hỏi tiếp. Nãy giờ là tưởng tượng thôi nha, nhưng mà mình tưởng tượng một tình huống thực tế có thể sử dụng được những kiến thức mà mình sử dụng ha. Rồi bây giờ giả sử tưởng tượng mình đi tới quầy tiếp tân, mình nói sao? Do you have any vacancies? Có nghĩa là còn phòng trống không á. Đó, mình cứ tưởng tượng trong đầu mình vậy thôi. Thì tự nhiên mình cứ tưởng tượng hoài thì trong đầu của mình nó sẽ dính vô đó luôn á. Gặp thực tế là miệng của mình tự nhiên nó nói lưu loát à. Nó nói như là lột lưỡi vậy thiệt các bạn luôn á. Đó là cái cách mà chúng ta có thể tự luyện tập á. Và tôi nhắc lại nha, khi mà chúng ta tự luyện tập trong tưởng tượng sẽ có những cái mà chúng ta đã được học rồi thì chúng ta cứ lấy nó gắn và áp vô thôi. Còn có những thứ mà chúng ta chưa có học thì đó cũng là một cái cách để các bạn lên Google và các bạn kiếm những dữ liệu và ráp vào, bổ sung cho những gì các bạn đã học để có thể ứng dụng được trong tình huống thực tế nha. Cái điều tương tự xảy ra giả sử các bạn học quản trị nhân sự đi, và các bạn đang học về cái học phần tuyển dụng nha. Thì bây giờ mình học có kiến thức và mình muốn kiếm cái điều kiện mình thực tập, mà trong thực tế mình đã được làm trưởng bộ phận nhân sự đâu mà ứng dụng. Thì bây giờ các bạn cũng có thể thực tập ảo, thực tập trong đầu, trong suy nghĩ của bạn, thông qua việc tưởng tượng suy nghĩ ra một cái tình huống thực tế và thử áp dụng những gì mà chúng ta đã học vào đó. Thí dụ bạn đang làm cho công ty X đi, bạn là nhân viên quèn trong công ty này thôi, và bạn muốn cái mộng của bạn là được làm bộ phận nhân sự, được làm sếp trong tương lai. Thì bạn sáng bạn đi làm, buổi tối bạn âm thầm bạn tự học về nghiệp vụ nhân sự và bạn đang học tới cái bài tuyển dụng. Thì bây giờ bạn tưởng tượng đi, cái công ty bạn đang làm, bạn quan sát, bạn phân tích nó coi nó đang thiếu vị trí nào. Nó đang thiếu vị trí nào, mình cần tuyển dụng cái vị trí nào vô để giúp cái công ty mình đang làm tốt hơn. Mình lấy giấy viết ra, mình ghi, mình phân tích ngay chính công ty mình làm luôn. Mình luyện cái tư duy của một thằng sếp. Đấy, cái mình mới phát hiện công ty này cần vị trí này nè. Nếu mình là trưởng bộ phận nhân sự, mình sẽ tuyển một nhân viên. Và bây giờ mình qua tiếp coi, nếu mình tuyển nhân viên đó thì nhân viên này cần những cái điều kiện nào, cần kiến thức nào, cần kinh nghiệm nào. Đó, mình tưởng tượng các bạn, mình tưởng tượng. Mình tưởng tượng là mình đang là một người phụ trách cái vị trí này luôn á. Đó, cứ các bạn học tới đâu, các bạn thực tập tưởng tượng tới đó, các bạn thực tập ảo tới đó, các bạn cứ luyện mãi. Một ngày đẹp trời, tự nhiên bạn sẽ có đủ kỹ năng như thể là một người quản lý vậy nha. Và bạn sẽ nói chuyện, cư xử như một người quản lý, đôi khi một cách vô thức. Như khi bạn nói chuyện với sếp của các bạn trong một buổi cà phê chẳng hạn, cái sếp tâm sự về cái chuyện nhân sự của công ty, bạn không có muốn thể hiện, nhưng mà tại vì cái kỹ năng đó nó đã ngấm trong người của các bạn rồi, tự nhiên bạn ngồi bạn nói một cách bâng quơ mà bạn nói đúng nha. Cái sếp thấy cái thằng này sao nó nghĩ được gì hay ta. Cái sếp mới hỏi tiếp, theo em thấy làm sao. Đó, cái đó là cơ hội để các bạn thể hiện. Cái một lần không sao nha, 2 lần 3 lần người ta nhìn về bạn khác liền, người ta bắt đầu công nhận hình như thằng này có một kỹ năng nhân sự nha. Không ấy mình giao cho nó một vài việc về nhân sự cho nó làm thử coi. Đó là con đường thăng tiến đấy các bạn. Nhiều khi mình vô tình, thật sự đấy, mình có một kiến thức nào đó và nó ngấm trong người của mình, thì tự nhiên trong những cuộc nói chuyện bâng quơ thường ngày mình phát tiết ra, và những người ở cấp bậc cao hơn mình đã nhận ra mình có khả năng đó. Tôi để ý cái việc này rất phổ biến trong cuộc sống. Họ vô tình họ nhận ra và bạn được cất nhắc lên một cái vị trí khác. Không, cái này nói thiệt nha, nói rất nghiêm túc nha. Nói rất nghiêm túc. Tự nhiên mình giỏi mình sẽ tỏa ra và mọi người sẽ nhận được. Và các bạn không lo đói đâu nha. Nên tôi mới nói cái phương pháp mà thực tập ảo này nó rất quan trọng trong cái việc đưa kiến thức vào đời sống. Và tôi khẳng định với các bạn luôn á, môn học nào trên đời này các bạn học cũng luôn có một cái mặt ứng dụng của nó trong đời sống. Và các bạn chỉ việc ngồi đó tưởng tượng ra một cái tình huống thực tế, và giả sử bạn ở trong tình huống đó, bạn
sẽ xử lý như thế nào thì bạn sẽ vô cùng giỏi. Và lúc này cái sự học của các bạn đã được quy ra tiền rồi đấy, không phải đùa đâu, cố gắng lên nha. Đặc biệt là cái bước cuối cùng là cái bước mà bản thân tôi áp dụng rất nhiều các bạn. Đôi khi lái xe tôi cũng ráng tôi dừng đèn đỏ, tôi cũng ráng tôi tưởng tượng, tôi suy nghĩ về chuyện đó. Đi tắm tôi cũng ráng tôi suy nghĩ về chuyện đó. Đi bơi tôi cũng ráng tôi suy nghĩ về chuyện đó. Tôi ráng tôi thực tập ở trong não của mình. Thì có thể là bữa 1, bữa 2, bữa 3 thì chưa xi nhê, nhưng mà từ từ tới bữa 4, bữa 5, trời ơi, mình cư xử như thể là mình là người trong cuộc luôn á. Và nó cứ ngấm ngầm mãi. Cái tự nhiên một lúc nào đó người ta nhận ra mình có khả năng đó. Wow, đổi đời thật đấy nha. Cố gắng lên các bạn. Như vậy là tôi đã vừa chia sẻ với các bạn 3 cách để các bạn có thể ứng dụng trong cuộc đời của các bạn để học bất cứ cái gì cũng giỏi. Và giỏi ở đây không chỉ là giỏi về điểm số mà còn giỏi ở thành quả cuộc đời nha. Và để cho các bạn ôn tốt hơn á, tôi đề xuất các bạn thử gõ lại 3 cái điều mà tôi đã hướng dẫn trong bài giảng này ở một comment. Tại vì YouTube nó có cái hay là vậy. Khi các bạn gõ đáp án ở comment á, thì mỗi lần mà các bạn quay trở lại các bạn xem cái clip này thì cái comment của các bạn hình như là luôn luôn nằm đầu tiên. Nhiều khi tháng sau mình quay trở lại, mình nhìn cái comment đầu tiên của mình đã từng gõ trước đó, cũng là một cái dịp để mình ôn lại thì cũng rất tốt cho mình. Nên thử nha. Bây giờ thử nhớ lại coi 3 cái ý mà tôi đã dạy trong bài giảng này là gì. Gõ vào một comment là các bạn đã được một cái lần ôn đầu tiên rồi ha. Rồi quẩn 1-2 tháng sau, thậm chí là 1-2 tuần sau thôi, quay trở lại và đọc lại cái comment của chính mình. Là nhớ hơi bị dữ á nha. Rồi ok, cảm ơn các bạn rất nhiều đã xem chương trình ngày hôm nay. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở tuần sau các bạn nha.